Dạ vâng, kính thưa quý vị, kính thưa các bác chị và các bạn mến, giờ bánh ngô trải qua những năm tháng khát khao và chờ đợi, chẳng trong hạnh phúc của hai bạn trẻ ngày càng trở lại gần hơn và đợt dù một ngày nào đó sẽ rơi tôi hồng đã làm chương trình trở nên gần gũi và cũng như xúc phạm vượt quá tình bạn trở nên tình yêu trong sáng và trung thủy. Và để cho đến hôm nay đem lại vui sống ngôi làng, vui vui trì, vui nàng đôi, phương hoan xung hợp đời đời, lá vàng ăn mãi văn ngàn lời ca, anh xin nguyện cùng em suốt đời hạnh phúc. Dạ vâng, lúc ở đây thân tình cũng như gửi lời cho cô dâu và chú rể, vâng xin mời các cụ, các cô bà, cũng như toàn thể cô chú chú bác, bạn bè nam nữ thanh niên hay tình nhân anh chồng và để cùng nhau vui và để cùng nhau chúc phúc cho cô dâu và chú rể trong buổi chiều nay. Dạ vâng, một lần nữa mình xin mời các thầy. Quay tiếp đi, máy. Hai máy hỗ trợ nhau. Dạ vâng, kính thưa quý vị, kính thưa các bác chị và các bạn em mến. Dạ vâng, một nữa thì mình cũng như các lời chú dâu và chú rể, con xin mời các cụ, các bà, như toàn thể cô chú chú bác, đồng nam nữ thanh niên hay tình nhân nam cháu nước và để cùng nhau vui và để cùng nhau chúc phúc cho cô dâu và chú rể trong buổi chiều nay. Kính thưa quý vị, kính thưa các bác chị và các bạn thân mến, trong ngày hôm nay tuyết nhung lá chầm vàng cứ từ là cả bầu trời thiết tha. Hôm nay hai hòa gần xa vui chung nước thuốc chén trà đồng hương thức thơm hương hát xe duyên trầu xanh vị đậm hương thơm chén trà chúc lên thay mặt làm cha đôi lời phát biểu cũng lời khuyên. Kính thưa quý vị, kính thưa các bác chị và các bạn thân mến, gia đình nhà em tuần này cũng dạng hòa trai cùng lên xin dâu và có đôi câu với quan hệ ta. Dạ vâng, lúc ở đây thân mình cũng như rất lời chúc dâu và chú rể, con xin được trân trọng giới thiệu ông chủ hòa trai cũng đôi câu xin dâu. Dạ vâng, lúc ở đây thân mình cũng như rất lời chúc dâu và chú rể, ông xin được trân trọng giới thiệu ông chủ hòa trai cũng đôi câu chào dâu. Xin dâu gần lúc này đây thân mình bắn xin mời ông. Dạ vâng, lúc ở đây thân mình cũng như rất lời chúc dâu và chú rể.